ly. Gì? Giờ kiểu Không đeo kính không thấy. Cái chụp hay là cái quay? Quay. Dạ mấy anh làm cái hình này bữa nay hay dễ này. Nè dễ à? Em dễ à? Đây nè. Giáo trình trang 150 hình 16.2 nè. Nè ha. Mấy em coi đây mấy em sẽ hiểu. Bên trong ống thông tin nè, tin vào, tiền tinh trùng và tinh trùng. Rồi, tế bào Sertoli thì thường mình thấy nhân nó có hình bầu dục hoặc hình tam giác, thấy rõ hàng nhân. Đó, ngay khi anh đang chỉ nó có hình bầu dục và ngay giữa nó có chấm đậm là hạt nhân. Thấy chưa? Còn nguyên cái bào tương của tế bào Sertoli là nó bự lắm, nguyên tế bào Sertoli nó to luôn á, mấy con kia tựa lên mình nó luôn mà. Còn cái mình thấy được là nhân tế bào, và bào tương tế bào này rất rộng, rất to. em thấy là không rõ, không phải là cái tôi ngu vô. Quan trọng là thấy nó khó đúng không thầy? Này anh nghe giống như cái bánh đậu xanh. Nó mà nó Khỏi đi. nhìn lạ quá mà biết gì là nó. Khỏi đi thầy ơi. Thầy ơi, cái này chuyên môn sâu rồi, này ông sâu lắm rồi thầy ơi. Tha cho mấy em đi thầy. Em nói cũng được, em nói là thi có hay không, nó phải có. Cái lam mình cho mấy em thi mà cái lam này tự nhiên phải có nó. Còn gì cho thi hay không là chuyện của anh. Em mới hỏi là có cho thi hay không? Cho mà. Thì em có không? Không có. Em tắt thở. Nó không có nó không phải tồn tại trong đây. Giống như thầy điều này cảm tới một người họ hàng xa của mình. Đó, đây mấy cái đám làm này. Đó, mấy cái đám tế bào nằm rải rác bên ngoài nè. Đó là tiếng kẻ ha. Đây là tiếng kẻ. Đó. Tế bào gì? Tế bào kẻ, hay còn gọi là tế bào leydig. Cấu trúc tuyến kẻ. Đó, lát 9.2 đó là cấu trúc gì? Mạch máu. Đó, đây là cấu trúc gì? Mạch máu. Đây là cấu trúc gì? Cấu trúc gì? Tuyến kẻ. Tế bào gì? Tế bào thì cha nó sẽ giỏi cấu trúc gì? Không biết tên. Cấu trúc gì? Không biết tên. Cấu trúc gì? Cơ quan gì? Tinh hoàn. Cấu trúc gì? Tên. Có cái tinh hoàn này cắt ngang. Tinh hoàn cắt ngang. Thấy nó tròn tròn, thấy nó tròn tròn. Phía bên ngoài này có cái bên ngoài màng trắng là phần màu tinh, thì đó thì bên ngoài màu tinh nè là ống màu tinh. Đó, biểu môn độ vỡ tầng có lông giả nè. Xin lỗi, biểu môn độ vỡ tầng có lông giả. Nhưng mà ở đây là do cái mình xử lý nó bị tinh trùng nó bị trôi mất rồi. Đúng không? Đó là cái màu tinh. Đi ra màu tinh. Đó, cái chỗ phần này nè là cái nơi mà tinh trùng nó sẽ đi ra ống màu tinh đó, mình gọi là phần vùng lưới tinh. Đây, cấu trúc của phần lưới tinh này nè. Lưới tinh là những cái đường hạch xuyên qua thể hai mo. Thể hai mo là cái khối mô xơ. Mấy em tưởng tượng gì đi. Bây giờ á mình có cái gì như cái đèo
cười rồi Thì nó nha. có nhiều đất Dễ đá, thương quá à. khối đất đá thì là lớn. Mình khoan những đường hầm xuyên qua cái đèo này. Mình khoan, ví dụ mình đang khoan nhiều đường xuyên qua thì những cái đường hầm đó đó nó nhiều quá nó chằng chịt, cho nên mình gọi là lưới nhiều đường hầm quá chằng chịt mình gọi là lưới đường hầm. Đó. Còn cái khối đất đá mình gọi là cái khối thô sơ. Không, cái khối thô sơ đó mình gọi là cái hai mo, tức là cái phần sơ như vậy. Còn những cái đường hầm này nè gọi là lưới tinh, hiểu chưa? Là những cái đường ống mà nó chằng chịt với nhau, những cái đường ống này nó chằng chịt với nhau gọi là lưới tinh. Cấu trúc lưới tinh, lưới tinh. Còn đây là đẩy hai mo, đẩy hai mo, lưới tinh. Xem cái cuốn giáo trình theo mà em có coi cuốn giáo trình nè. Lúc trước mình vậy rồi. Ngay chỗ lưới tinh là ngay chỗ trang 153 giáo trình nè. Lưới tinh hay còn gọi là lưới hai lên nằm trong thể hai mo là một lưới các ống thông với nhau thành một lưới không có thẳng giống thẳng ra cái môn lên, thấy chưa? Cấu trúc lưới tinh lỗi tao quá. Rồi, ba bên ngoài cuộn trứng là một cái biểu mô vuông trên, nó có tên là biểu mô mầm, cấu trúc biểu mô mầm, cấu trúc biểu mô mầm. Ngay phía dưới biểu mô mầm là một cái lớp mô liên kết khá dày. Cái mô liên kết này có tên là màng trắng. Lớp mô liên kết này có tên là màng trắng. Tại sao? Tại vì trên cái vùng trứng thì mình sẽ thấy nó có màu trắng đục, hơi ngã màu hồng chút, trắng đục. Cho nên gọi nó là màng trắng. Nhưng mà ở trên bảng mình đang là tiêu bản mình đã nhuộm rồi, cho nên nó đã bắt màu thuốc nhuộm chứ không còn cái màu trắng ban đầu nó nữa. Nhưng nó vẫn là tên màng trắng. Cấu trúc màng trắng. Rồi, ngay phía dưới màng trắng thì mình sẽ bắt gặp được các cái năng trứng nguyên thủy. Các năng trứng nguyên thủy thường nằm ngay phía dưới màng trắng, tập có dùng đá, nhiều giữa này với nhau. Mỗi một năng trứng thì lúc nào cũng có một cái nõn ở giữa và xung quanh là các tế bào nang bao quanh. Các tế bào nang bao quanh thì tùy. Ví dụ như đây năng trứng nguyên thủy thì nó sẽ có 1.000 tế bào nang dẹt bao quanh. Ngay đầu tiên mình đang thấy đây là cái tế bào dẹt, đúng không? Đó, 1.000 tế bào nang dẹt bao quanh cái nọn thì nó tạo thành cái năng trứng nguyên thủy. Đây là tế bào nang dẹt. Cấu trúc nang trứng nguyên thủy. Cấu trúc nang trứng nguyên thủy, tế bào nang dẹt. Cái này không có luôn này. Đó, đây nè. Rồi, những tế bào nang dần dần nó phát triển dưới sự kích thích của hormone thì các tế bào nang nó phát triển trở thành tế bào hình có vuông và tên của nó là tế bào nang vuông. Tế bào nang vuông. Đó, nếu mà cái nang trứng mà có 1.000 tế bào nang vuông quay quanh như vậy đó thì mình gọi đây là nang trứng sơ cấp. Cấu trúc nang trứng sơ cấp. Còn cái này nè, Nó không mất màu. nhưng mà lá cắt này nó nhanh ra, lá cắt này nhanh nè. Còn cái này nè,
cấu trúc nang trứng sơ cấp. Đây là cấu trúc gì? Màng trắng. Cấu trúc gì? Nang trứng nguyên thủy. Cơ quan gì? buồng trứng. Rồi, nguyên cái này là nang trứng có ốc. Cấu trúc nang trứng có ốc. Cứ cắt Rồi, trong atlas của mấy em hình 9.8 á thì có chú thích chi tiết. Ví dụ như đây là ốc nang trứng nè, ốc nang trứng nè, ốc nang trứng nè. Các tế bào vây quanh cái nõn đó mình gọi là các tế bào bồn tia. Đó, còn các tế bào nang bây giờ nó gọi là các tế bào hạt. Vân vân. Rồi, tuy nhiên thì phần thi thực tập thì mấy em chỉ trả lời chung một câu là cấu trúc nang trứng có ốc. Ai có tên nó đều trả lời chữ và nang trứng có ốc. vì sao để ta hiểu. Cơ quan gì mấy em? Trứng. Rồi hết. Ví dụ cái đây có một cái buồng trứng khác thì nhuộm nó hơi khác, nó bắt màu hơi khác giống cái này ở cái này là lụa lọ gì rồi. Có học ở trường. Đó, đây là đồng biết không? Thầy ơi, câu một kính hỏi 2 câu này. Cái tại mở lên. Đó, có nhiều hàng tế bào nang này mình gọi là nang trứng cáp. Đây là cấu trúc gì? Sơ cấp. Sơ cấp. Mình thấy các nang trứng nguyên thủy á, nó tập trung từ đám á, Quậy luôn. nhiều lắm. Ở đây có nhiều hàng tế bào nang gì rồi nè, cấu trúc nang trứng. Trứng cáp. Cái này là sơ cấp ha. Đó, đây mình nhìn thấy là các cái giai đoạn luôn nè. Như đây nang trứng sơ cấp và cái này nó bắt đầu nó các cái bào nang nó bắt đầu nó phân bào nó tạo thành 10 hàng nè. Đó, cái này là hàng chưa được hàng rưỡi á, còn này được 2 hàng rồi đó. Tức là nó sẽ các cái bào nang nó phân bào, các tế bào nang nó phân bào để tăng cường số lượng lên thì nó sẽ tạo thành nhiều hàng. Nang trứng chính á, thì ít khi mình bắt gặp được, tại vì nang trứng chính là ngay cái ngày rụng trứng á. Mà mình làm thành con thỏ này mình bằng ngay cái ngày nó rụng trứng thì mới thấy được cái nang trứng chính cảnh. Làm trên đông vật hết rồi, chắc mẹ lấy cái người làm. Ở giữa là buồng thủy buồng trứng. Hai người dư sát đó luôn. Trừ dư sát mà nói gì. Đây là cái mạch bạch huyết. Mạch bạch huyết thì lòng rất rộng, thành rất mỏng. Đó, mạch bạch huyết thì lòng rộng và thành mỏng. Lòng rất rộng và thành mỏng. Còn các tiểu động mạch ở bên trong buồng thủy của buồng trứng đó thì nó có tên là động mạch lò xo. Có tên là động mạch lò xo, hay còn gọi là động mạch xoắn. Thành dày, lòng hẹp. Cấu trúc của động mạch. Đó, thành nó dày và lòng nó hẹp hơn. Còn mạch bạch huyết thì thành mỏng nhưng mà lòng rất rộng. Cái này là cái mạch ha. Gì phía qua từ sau không? Ở đây có cái động mạch lò xo các chậm nè.